Đó. Cái nước lèo, cái này là nước lèo à. Nước lèo của chị cái màu nó đậm, nó đậm, nó nâu sậm. Cái này là nấu tự nhiên, không có hóa chất gì đó. Dạ, nấu tự nhiên. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo nó đứng đằng kia, rất vui được chào đón cô chú cùng anh chị tất cả các bạn đã đến với VN Food Travel. Ngày hôm nay thì tụi mình sẽ dẫn cả nhà đi ăn một món khó chịu lòng nhất và cũng theo cá nhân mình nói là cũng khó khá đánh giá, đó là món bún bò Huế. Thì đây là một địa điểm bún bò Huế, nói chung là theo nhiều người nói thì đây là nơi bí hiểm nhất ở Sài Gòn. Bí hiểm như thế nào thì bây giờ mời cả nhà cùng đi tìm hiểu nha. Ở địa chỉ là số 80 đường Điện Biên Phủ. Đây, ở đây là ngay lộ ngã tư Điện Biên Phủ và Đinh Tiên Hoàng. Thì ở đây hồi kỳ Phú có quay một cái quán xôi đó là Sê Linh là tới 80 nè. Tới đây thì cả nhà sẽ thấy cái bảng như vậy. Đó, bún bò vào hẻm 5m 90. Mình sẽ đi vô trong. Đây, cái hẻm này sẽ có một cái cổng sắt như vậy nha, 80 nè. Đó, rất là bí hiểm, nằm trong hẻm. Đó, chúng ta có thể để xe ở ngoài đây hoặc là ở ngoài kia. Rồi, tới quán rồi, chúng ta vô trong thôi cả nhà ơi. Quay chưa bạn ơi. Rồi, bạn Mèo đã chào hồi nãy do Phú của mình Phú quay à. Đây bây giờ mình cùng đi vô mình xem không gian quán nha. Không gian quán nhỏ nhỏ xinh xinh thôi. Rồi đi tốt. Wow. Có hai chị bán ở trong là chị Hoài và chị Phượng. Mình sẽ vào trong mình nói chuyện với hai chị một tí xíu. Đó. Chị đang làm chào chị Hoài, chị Phượng. Tô này là gân và chả. Rồi chắc hai chúng sẽ bắt đi. Là có quay liền. Quay liền. Rồi chắc bò, trứng bò. Hai trứng bò á. Trứng ơi. Rồi, biết là chị. Có chuyện cho cái chị làm đây mình á. Mấy chị là gốc Huế luôn đó cả nhà ơi. Huế, chị Huế. Dạ. Tính ra quán của này là mình được bao nhiêu năm rồi chị Hòa? 42 năm em ơi. 42 năm. Chị Hòa là chị trai biết mà nè. Nói là kêu bún bò là cô bé. Cô bé. Em Phú thôi chứ còn ngoài đúng đâu tôi cái này là bỏ của ai thôi chị. Dạ. Hai chân bọc. Giờ cái tô nó không có là hai tôi nạt cái này. Nạt cái tô sau nhiều đúng. Dạ, Hai chân bò chứ xong rồi đó. như vậy là tên đúng của tiệm chính là bún bò cô bé, đã có từ rất lâu rồi, 42 năm. Hồi nãy em nghe là tức là nhiều Việt kiều là đi về là đi vô đây ăn đúng không chị? Mình bán từ mấy giờ chị Hòa? 6 rưỡi. 6 rưỡi. 6 rưỡi tới 10 giờ. 10 giờ. 10 giờ 15 20 giờ xong á. Mình sẽ dọn. Ngày chay mình có bán không? Có. Có luôn. Wow.
Vậy là coi như cái này là mình nấu theo vị Huế luôn. Mình có biến tấu một tí xíu cho nó hợp vị Nam không? Có hơi tí xíu thôi. Dạ, pha lẫn tí xíu. Rồi múc nước thôi. Sao hơi ít thịt hơn. Cái này chén đồ ăn thêm hả chị? Bỏ thêm lát nữa. Một chén này bao nhiêu chị? 30. 30.000. Bỏ thêm lát nữa thấy ít gì ấy. Chén này hơi ít nè. Đây là nguyên liệu đặc biệt của quán mà theo như Phú thấy như là khắp Sài Gòn thì chỉ có mình chị là có hả? Nem chua đúng không? Nem chua Huế. Em thấy có nướng nè mà chị nói là bây giờ là lúc theo nướng không nướng được, cái này nướng được. Mà thấy nướng cũng không có gì ấy, nó cũng chỉ cháy bên ngoài thôi. Nó sẽ có thêm cái mùi thôi. Một cây này mình bán bao nhiêu? 6.000. Chung tô nướng. Ví dụ tô bình thường 35 nè. Dạ. Gân nè. Mình có bắp nạm mà khách đông á, đồ ăn vơi bớt lẹo quá cả nhà ơi. Bắp. Giá cái đúng 40 đấy. Uống với cô hả? Ở đâu đây nè? Đây. 35.000 thì là tô như thế nào vậy? 35.000 tô nạc. Nạc không? Tô bò không á. Bò không? 35.000. Bò chả 40, bò nem nhiều mức giá, nói chung là giá một từ 35 tới 50. 35 tới 50. Vừa thịt, vừa chả, vừa nem, vừa giò là bao nhiêu? 50 luôn. Ồ. Giò heo. Giò heo này là coi như là giờ mình còn có nhiêu đây thôi hả chị? Ồ. Trung này. Chị cắt bắp bò. Bán lẻ một giò là bao nhiêu vậy chị Phượng? Tùy theo Tùy cục. Cục mà ngon là 15.000. Bò rau mang về đi, trùng bụng ta bóc qua cái này. Là cái 30 khoan họ lên lại dơ. Từ ngoài ta lên liền dơ đấy. Chị đổ bún vô trong cái nồi. Tại vì hơi chật đâm ra. Dạ. Bởi vậy cũng 42 năm là coi như là từ trước giờ bán đi duy nhất trong đây. Không, bên kia về đây là. Bên kia về đây hả chị? Xưa bán bên kia có nửa tiếng. Xưa là bán bên trường Đinh Tiên Hoàng á. Chơi về đây. Dạ. Đó. Về đây được bao nhiêu năm rồi? 30 á. 30. Nói chung là từ năm 96 đi giờ thôi. Ai ăn quen và phải đi để ý thì mới thấy được cái bảng chị để ngoài trước hẻm. Tại mà cả nhà tới thì cả nhà cứ vô nha. Tại vì chứ chị vẫn bán, đừng có mà thấy nghe ai ở ngoài nói là về nhiều quán nghỉ rồi nha. Bên Trung bò rau đi. Kêu nó bò rau. Cái đó mình chia sẻ thêm một tí thôi. Cái này là mình mới nhanh tay, không thôi là bị mất cái chén này. Tại giờ còn có con chén chén này chén sụn nè cả nhà. Sụn này có thịt nữa nè. Cái này là số lượng có hạn nha, cho nên với lại cũng ít người biết ăn cái này á, cho nên quán bán thường lúc có lúc sẽ còn số lượng ít. Rồi giờ chắc là nhờ chị làm giùm em tô 50 đầy đủ nè, thêm sụn này cũng 30.000 đúng không chị? Một chén là cứ 30. Dạ chén ăn thêm 30, chén ăn thêm 30. Không mà nhìn cái gân nhìn ngon quá. Gân ngon. Thêm gân hả? Cái này của anh bò không hả? Bò da. Đó là gân bò. Dạ. Giờ cái tô này là chị đang làm cho khách đúng không? Làm cho khách. Dạ chị làm tô em, chị nói em nha. Đó. Cái nước lèo, cái này là nước lèo nước lèo của chị, cái màu nó đậm, nó đậm, nó nâu sậm. Cái này là nấu tự nhiên, không có hóa chất gì đó. Dạ nấu tự nhiên. Đó. Trụng tiếp bún. Nhà thấy chị trụng gì đó một lần đúng không? Nhưng mà trước khi múc ra tô thì một lát nữa sẽ thấy chị sẽ làm nóng bún ở bên này nước lèo thêm một lần nữa. Dạ. Nhưng mà lát hồi chị múc trụng thêm bên kia nữa. Dạ. Không mà thường đã trụng sơ như vậy rồi thì cái sợi bún nó cũng không có làm chua cái nước lèo đâu hả chị? Dạ, một tô trước. Rồi chị tô kia chị để nha. Lát hồi em bỏ ăn tiếp. Không phải bạn em ăn. Dạ. Dạ được rồi. Dạ, chị có bán đúng rồi. Đó. Trụng thêm lần nữa nè. Vậy coi như là đây là đời thứ 2 rồi đúng không chị? Bán bún của là đời thứ 2 rồi.
xưa rồi. Dạ. Đó, mẹ bán. Mẹ để lại. Ừ. Không. Tem này. Tô 35 thì khoảng bao nhiêu miếng này chị? 5 miếng. 5 miếng tô Cái này 35. là bò không. Bò không? Đó. Rồi bò chả. Bò chả là 40. Em nướng. Là bò 45. Có giò heo vô nữa là đủ thứ. Ngon lắm. À, nói chung là đầy đủ là 50. Rồi chị cho em cái giò lên luôn. Từ hết giò rồi nha. Dạ. Đấy. Giò không ngon. Cái cho cục nào cũng được. Cục nào ngon ngon. Cục nào Nuốt còn luôn. có gân á. À, Ý. còn được. Giò nó không có được ngon. Rồi cục này thịt nè, được nè. Đây là giò nạc. Giờ này còn ngon không? Đó. À. Em ơi, em nhá. Chú này đúng không? Đây. Của mấy chú đó. Dạ dạ, ô trời. Đó. Vậy là đủ thứ đó. Đó, Đó. Cô đủ thứ đó. 50.000. Rồi, nước leo vô. Cho em rau trụng nha. Đây là ai quan nước méo thì có nước béo. Còn không thôi là nước trong. Đó. Chị biết mọi người ở trên mạng đặt cái quán bún bò này là bún bò bí hiểm nhất Sài Gòn. Nằm ở trong cái hẻm. Thiếu rồi. Lời Cái từ gì? khách quen không à. Thiếu cái tô này nhẹ. À, tô sụng nè. Để chị chan nước vô nữa. Đó. Rồi. Để đi. Phải làm nắng qua là nghe. Đó. Cái nào ngon thì lấy, còn cái nào thì nó cũng khó luôn. À. Này là chị cho thêm hả? Hay là sao? Hay là cũng tô đúng của nó? Thì kéo cái sừng là mấy cái sừng dây mở cái dây nhạt nhạt đấy đó. Dạ. Còn cái gân ở bên trong là nó khác. À. Đó. Đó, để trên sừng này á. Cho em rau trụng nha. Ồ. Trên sừng này là khi có khi không. Dạ, khi có khi không. Gân thì có. Gân thì có. Cảm ơn chị. Gân thì bình thường. Rồi, bây giờ ăn rồi. Đây. Hồi nãy cái đoạn đầu có thể sợ xe ồn mà cả nhà không nghe thì cả nhà chịu khó mình coi dưới mô tả nha. Địa chỉ là hẻm số 80 Điện Biên Phủ, phường Đa Cao, quận Nhất nha cả nhà. Nằm ngay ngã tư của Đinh Tiên Hoàng và Điện Biên Phủ luôn. Đó, nó chỉ nhỏ nhỏ như vậy thôi. Mình đi vô. Rồi bây giờ thì quán giờ bán hồi nãy là từ 6 giờ mấy đến khoảng 10 giờ và có thể hết sớm hơn. Thôi bây giờ thì về Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng các bạn chúng ta thưởng thức bún bò Huế bí hiểm. Bây giờ sao ta? Nếm cái nước trước đi. Đây là tô 50.000 nha cả nhà. Soi trước đi. Soi đi. Nè, đó, 50.000. Chúng ta được 5 miếng bắp bò. Đó. Bắp bò. Nào, ra lên. Đây. Ra lên. Đó, để đi. Bắp bò. Bắp bò thì miếng mỏng như vậy thôi. Không hẳn là mỏng nhánh. Có gân nè. Đó. Đây, nguyên cục giò heo. Giò heo. Chả. Rồi, nè, muỗng ra. Rồi. Nguyên liệu đặc biệt của quán, nem. Sẽ có lúc nướng và có lúc không. Nghĩ nướng thì nó sẽ thêm mùi thôi, đậm mùi thôi. Gấp sợi bún lên nữa. Đây, bún. Đây là tô sụng gân 30.000. Có được ít tủy nữa nè. Trà đá 1.000 một ly nha cả nhà ơi. Trà đá 1.000 ly, phú thử nước chứ.
vẫn câu nói cũ, Phú không phải là một người sành ăn bún bò Huế, rất là gán món này. Ở lâu mới ăn thôi. Và cái món này cũng là cái món mỗi người sẽ có một khẩu vị khác nhau, mỗi một tiệm đôi khi cái khẩu vị lại hợp người này nhưng mà không hợp người kia, thì Phú sẽ cố gắng đưa kỹ nhất. Nước lèo ở đây sẽ có ruốc là chắc chắn phải có rồi, nó sẽ thơm nồng vị ruốc từ từ và nó sẽ thiên về một chút xíu vị chua. Cái cảm giác vừa nếm vô này thì nó là chua thanh và nó đi từ từ xuống, và cái mùi thơm ruốc nó cũng vậy, nó cũng lan tỏa xuống từ từ. Đây là cái vị này mà cũng đậm đà vừa phải. Rau có Rau muống, bắp chuối, giá. Rồi cho những ai thích hấp dẫn. đã đấy. Chưa biết bao giờ mà biết ăn rớt rồi. Ông mà cái sa tế đó nhìn đã, đỏ đỏ, đỏ cam cam. Đó, trộn lên. Đó, ở đây không, cái vị bún bò Huế nó sẽ không phải là theo kiểu ngọt theo kiểu miền Nam nhiều quá nha cả nhà. Chị chỉ điều chỉnh một tí xíu thôi. Cái nên đổ cái này vô đây em ta. Cái nên đổ cho nó sụng vô không? Đậm đà. Thịt bắp săn chắc. Lâu rồi cũng không ăn bún bò Huế, cho nên là mình phải kiếm bún bò Huế lạ để gửi đến cả nhà. Hôm bữa cũng là nếp bún bò nghệ sĩ, cũng bán có 2.000. Lấy miếng bên đây nha. Vớt bỏ ba to nha. Ngon quá vậy. Để em phần béo nước. Sụn đây là sụn của heo và gân. Đó. Cắt một miếng mà có cái này lên. Béo béo. Chắc không? Không. Ăn luôn, ăn đâu rồi. Gân đây, chấm nè. Gân. Gân ở đây á, nó sẽ hơi dai một chút xíu, dai mà dạng dai nó dính dính á, chứ không phải là dạng dai dẻo. Cắn đứt được, dễ nhai. Ăn miếng bún đó bà. Cây chảo. Chả đặc.
chả này nó sẽ vị nó sẽ, nếu mà ai đậm sẽ cảm thấy nó hơi nhạt. Là trong cái giò heo thịt. Nói chung là cả nhà thấy đôi khi có vấn đề gì hay là cái gì cả nhà cứ đặt câu hỏi nha. Nghĩa là đâu không phải là cái gì, tại vì đôi khi mình quay á, thực tế nhiều thứ rồi đôi khi cái đầu mình lúc đó mình xử lý không có kịp, nên mình lại hay quên trước quên sau, hoặc là có thể là nói lộn nữa, thì cả nhà thông cảm nha. Cái này chả này hình như là tỷ lệ bột chắc là khoảng 4 phần thịt, 6 phần bột. Theo Phú nghĩ là vậy. Cái màu tô nước lèo này nó giống cái màu của bún mắm ha, màu sậm. Chả nướng. Nem. Chua thật. Cái này thì bỏ vô ăn nó lạ vị thôi. Cái nem chua này á hơi khó ăn, cho nên ai ăn không quen sợ mình ăn cảm thấy nó hơi nó không được ngon. Cái này thì tùy khẩu vị mọi người. Thật ra thì nãy chị cũng chia sẻ bán á, cái này giống như là ai ăn quen biết ăn thì mới bỏ vô. Rồi rồi Không phải là canh giò, là cái dấp. cái nem chua bắp. Mình cũng không ghiền ăn nem chua lắm. Một giò có gân, một xíu gân trên đây. Thịt mềm, nãy giờ ăn. Rồi, phép cả nhà xử hết tô nha. Rồi, ăn xong rồi cả nhà ơi, mình cùng nhìn lại cái hẻm này đi ra đây. Đó. Rồi, ngày hôm nay đã giới thiệu được cho cả nhà một địa điểm bún bò Huế khá là lạ và đặc biệt. Nói chung là mình vẫn không chia sẻ về cái hương vị này á, thì mình nói là ở đây theo khẩu vị cá nhân của Phú thì Phú ăn Phú cảm thấy nó được. Vị ở đây đa phần nãy giờ Phú thấy để ý ấy nha, là chỉ ngày hôm nay thôi, là tức là những người tới ăn đều là những người từ độ tuổi khoảng là 40 tuổi trở lên. Còn sau khi xem clip này mà những bạn trẻ nào mà có các bạn nào mà yêu thích món bún bò Huế tới đây thử ăn xem, mình cùng chia sẻ hương vị, mình bàn luận về cái nơi này như thế nào nha. Rồi cùng nhìn lại đây, bún bò Huế vào hẻm 5m 80 Điện Biên Phủ đó, đường đi vô. Rồi có cái nem nướng thì nếu mà cả nhà nếu ăn cả nhà nên ăn cái nướng nó sẽ thơm hơn là nếu mà ăn không cái loại không có nướng. Rồi xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Vì quán không gian ở đây cũng hơi nhỏ và hơi khó điều khiển để quay á, thì trong quá trình quay nó sẽ hơi bị, cái clip này nó sẽ hơi lộn trục trặc một xíu, thì mong cả nhà thông cảm nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp. Đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Hẹn gặp lại.